Hello anh em, mới kiếm được bộ keycap Ice Cream XDA Profile. XDA thì mình đã có hai bộ rồi. Đó là bộ DD Plastic 9mm và bộ Honeymew 7mm. Nói chung là cũng đã trải nghiệm hết rồi. Nhưng mà hôm bữa thấy cái bộ này màu của nó kêu quá, thế là quyết định là lấy luôn, kiếm luôn một bộ nữa. Màu nó rất đẹp. Đây như anh em thấy, vừa nhận xong. Cái hộp thôi nhìn màu đã kêu rồi đúng không? Màu rất là dễ thương đúng không? Ok, bây giờ mình xem bên trong nó có gì nhá. Ice Cream. Đây, wow, rất là dễ thương đúng không? Màu rất là đẹp. Bên này là dàn mốt hồng, thì tương ứng là cái một nửa alpha từ đây về bên trái nó cũng là màu hồng luôn. Bên này là dàn mốt tím, thì tương ứng là một nửa alpha ở đây cũng là màu tím luôn, rất là dễ thương. Cái này mà anh em nào dùng với lại cái bàn phím công thái học á, là nhìn nó rõ ràng tách biệt hai bên luôn á. Hàng số cũng vậy nhé, 890 đến bên này là màu tím nào, 76 trở về trước là màu hồng. Và hàng F thì có F56, F78 là màu vàng để phối màu. Bộ này mà lên phím cực kỳ đẹp, dễ thương. SC màu xanh lá. Cái màu xanh lá của nó không xanh hẳn nhá, có thể qua video anh em nhìn thì nó sẽ là xanh, xanh ngắt, nhưng mà bên ngoài thì nó hơi ngả sang vàng, nó giống như màu xanh cốm ấy, màu của cốm ấy. Đó, như anh em thấy này. Đó. Có hai khay. Khay trên này là alpha với lại space, đây space đây, space 6.25U. Có chữ Ice Cream cũng rất là dễ thương. Ghét lấy cái keycap XDA ở cái khay này ghê. Cherry cũng vậy luôn, lấy rất là khó lấy, phải lấy con dao gảy lên. Độ dày nhá, độ dày là 1.5mm, rất dày. Như này mà lát lên phím thì chắc sẽ rất là đầm, tiếng sẽ rất là trầm gọn. Xem cân bằng không? Rất cân bằng nha anh em, cực kỳ cân bằng luôn. Và cực kỳ cân bằng, không cong vênh gì cả. Độ hoàn thiện rất tốt, như anh em thấy là không có ba via, không có nhựa thừa các thứ. Chân keycap hoàn thiện cũng rất tốt. Mức độ hoàn thiện của bộ này phải nói là cao. Đó. Ở những cái điểm tiếp nhựa vào họ làm cũng rất là tinh tế. Nó là những cái điểm tròn và rất là gọn gàng, thẩm mỹ. Đây, rất đẹp. Ok, đẹp đúng không? Mức độ hoàn thiện cao. Màu sắc của ký tự rất là đẹp, rất là tinh tế. Space. Khay thứ hai. Khay thứ hai cũng có một space nữa, nhưng mà lại vẫn là space 6.25U đúng không? Chỗ này nếu như mà họ thêm được một chiếc space 7U cho anh em dùng bàn phím space dài thì ok hơn đúng không? Space này màu vàng cùng độ cao và mức độ hoàn thiện cũng rất tốt. Ở đây thì có một phím Ice Cream 2.25U. Cái phím này có thể thay shift trái hoặc là enter. Bởi vì XDA thì cái độ cao của tất cả các hàng nó đều bằng nhau, cho nên là anh em có thể dùng một nút, dùng một phím để cho nhiều nút được. Cái này thì là 2U rồi. Cái này thì chắc là dùng cho shift 2U. Ở đây cũng có một cái shift 2U này, cho anh em nào dùng bàn phím mà có shift 2U nhé. Cái này đúng rồi, cái này 2U à. Cái này có cái phím này có thể thay vào backspace. Backspace cũng là 2U mà. Cụm numpad này. Cụm numpad thì cũng bình thường, nhìn giống như khoai môn nữa đúng không? Giống kem khoai môn nữa đúng không? Kem này, khoai môn này. Cụm in, home, pay up, down and pay down cho 6 phím ở bàn phím từ 87 trở lên này. Cụm print power lock, cái này là dùng cho bàn phím 104, 108 này. Nhưng mà thiếu các phím cho bàn phím 108. 108 thì còn thiếu là cụm âm lượng này và một phím calculator, phím mở máy tính ấy, thì ở đây không có. Nên là anh em nào dùng bàn phím 108 thì chắc sẽ phải chế các nút Novell vào 4 nút đấy. Novell rất nhiều Novell luôn, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 chứ, 13 nút Novell, 5 nút màu vàng, 8 nút màu trắng và ký tự rất là đẹp. Mấy cái icon rất là đẹp, icon kem này, kem que, kem ly này rất là dễ thương nhá, tuyệt vời luôn.
Ngoài cái cụm around màu xanh lá thì họ còn cho thêm một cụm around màu vàng để anh em tùy chỉnh phối màu, anh em thích dùng màu nào anh em dùng. Rất hay, rất dễ thương. Có Control Alt FN cho các layout 68, 84, 96, 98. Có Win 1U, Shift 1U luôn. Có Shift 1.75 cho các bàn phím layout 67, 68 trở về, đúng không? Có cáp lock lệch tâm luôn cho bàn phím nào dùng cáp lock lệch tâm. Hai phím này thì cái này hình như là 1.5U chứ không phải là 1.25. Đúng rồi, cái này là 1.5U này. Có hai phím 1.5U. Tặng kèm một cái key puller màu đen nhựa ABS. Loại này là loại chất lượng. Cái này thì mình không dùng vì lâu rồi, mình toàn dùng loại đánh trứng thôi. Hai khay và khá là đầy đủ, đúng không? Chỉ thiếu 4 cái phím cho 108. Anh em nào dùng layout 108 thì thiếu 4 phím đấy lại phải chế novel thôi. Còn lại thì mình thấy là rất là ok, dùng được cho nhiều layout khác nhau. Và phối màu rất đẹp luôn, phối màu rất đẹp, novel đẹp. Bây giờ mình sẽ thử lên phím nhé, để xem như thế nào. Xem là mình sẽ thử phối lên bàn phím xem như thế nào. Thôi chắc dùng cái BD đi, đúng không? Cho nó nhanh, đỡ phải tháo keycap của cái 3098. Ok, bây giờ thử nhá. Space trước đi. Mình lắp phím nào và xong mình sẽ thử âm thanh cho anh em nghe xem nó như thế nào nhá. Nhất là các phím dài. Bộ này mới cho nên là rất là khít, cái chân keycap ấn mạnh nó mới xuống hết được nhá. Và một lát thì mà nhổ lên thì chắc chắn là sẽ lên cả switch luôn, chắc chắn luôn. Bởi vì cái bàn phím của mình thì cái chân socket nó cũng không được khít cho lắm. Này, âm nhá, âm của Space này. Rất trầm gọn, đúng không? Bởi vì cái độ dày của nó là tới 1.5mm lận. Và nó rất là cân bằng. Rất là cân bằng, thành ra là nghe rất là trầm gọn. Ok. Mình dùng 67 nên chắc mình chỉ dùng cái hay đầu này thôi, với lại mấy phím không, dùng luôn cả hai phím 2U ở đây. Phím 1.5U ở đây. Lắp đại đi ha. Control. Có một cái thiếu sót nữa, đấy là thường các cái bàn phím 104, 108 ấy thì 4 phím hàng R1 bên phải này nó sẽ là FN, Control, Alt và menu. Nhưng mà ở đây mình không thấy phím menu. Không thấy menu luôn. Có Alt này, Win này, FN, Control, trong khi bên này đã là có Win rồi. Khá hài hước. Thành ra là anh em nào dùng bàn phím mà có menu chắc là phải dùng phím Win này vào thay vào menu rồi. Mình thì mình không thích cái đấy lắm. Vì thực sự là menu mình thích cái phím menu ấy, bởi vì có nhiều cái bộ mà cái phím menu của nó không phải là chữ mà là nó là cái hình cái menu, nên mình rất là thích cái phím đấy. Mà ở đây lại thiếu sót cái đấy, rất là tiếc. Ok. Âm rất là trầm. Âm trầm gọn, không vang. Ok. Chắc cái đống này đổ hết ra đi cho nó nhanh. Mình ghét lấy keycap từ cái khay nhựa này lắm, nên thành ra là mua về mà sau khi mà dùng xong muốn đổi sang bộ khác là toàn phải cất vào cái hộp. Đây này, cất vào mấy cái lọ cái hộp như thế này. Ship 2.25 này. Ship này, ship dài này, ship dài bên trái này. Ship 2.75 thì mình không dùng đến. Backspace rất là khít, nó mới mà cái chân nó chưa tiếp xúc với lại đầu step bao giờ, nên là ấn mạnh nó mới xuống. Ok nha, backspace này. Nghe khá là talky đúng không? Mình thì có chia sẻ với anh em là ngoài switch, ngoài case, đúng không, ngoài kit thì keycap nó cũng chiếm một phần quan trọng trong việc cái âm thanh của gõ phím của anh em, nó là top key hay nó là lucky, đúng không? Như bộ này này, nghe là thấy top key rồi. SC, bộ này chỉ có một SC màu xanh,
Nên là nếu mà anh em muốn màu khác thì chắc là anh em phải chế novel vào, không có SC, không có thêm SC màu khác. Tab này, rất trầm gọn đúng không? Cặp lốc này, mặc dù con Swiss Starfit này là cái tiếng của nó vốn là Lucky nhá, nó vốn là Lucky ấy. Nhưng mà dùng với keycap này, cây này nghe nó khá là thấp. Win này, control này, nghe rất là thấp đó. Mặc dù con Gateron Ping mình dùng này là con này âm khá là tịt nhé, nó khá là nhỏ mà lắp lên nghe cũng có âm thanh. G A F D F G. Cái này thì phím ngã thì mình sẽ dùng ở đây, mình sẽ lắp nó lên đây. Mình thường lắp nó lên đây, mình không dùng đến hàng F. Z X C V B B BNM. XDA như mình từng chia sẻ là nó có một cái đặc biệt, đấy là với những phím mà cái ký tự của nó là ký tự nó kiểu dạng đều nhau ấy. Ví dụ chữ N này lắp xuôi lắp ngược đều được ấy. Hoặc là cho thành chữ Z cũng được, ví dụ thế. Tại vì cái bộ này 4 chiều nó đều giống như nhau, và các cái hàng này nó đều có sự đồng nhất về chiều cao, nên là nhiều khi mà anh em thọt mà ví dụ có thọt chữ Z mà có tới 2 chữ N, lắp một N vào Z được. Và ngược lại ví dụ thế. WERT. Bộ này thì quên, mình dùng với lại kit này thì không có hàng F, nhưng mà mình thích cái cụ F5 đến F8 nó có màu vàng, nên là bây giờ mình sẽ chế nó vào phím số 5 6 7 8 luôn. 5 này, 6 7 này, 8. Anh em nào mà dùng layout 6768 có thể chế giống như mình. Cái này là cái gì đây? Cái này cái sạc đứng với Huyền. Hai F1 khỏi 9. Hai Z này, như anh em thấy này. Bình thường là cái nét ở trên là nét nhỏ đúng không? Nét dưới là nét cao, nhưng mà nhiều khi mà anh em lộn, anh em lắp như này cũng được nữa. F này. X này cũng vậy này. Đó, X này có thể lắp ngược này. Về ăn thôi, xong chưa? Mẹ đừng nói gì cả, không, mẹ cứ vào đi bình thường, mẹ cứ làm gì bình thường, nhưng mà đừng nói gì cả. Đó, làm đi. Năm mày nãy dùng rồi bỏ. Nắm nhầm rồi.
Không tập trung cái là nhầm ngay. Bị thiếu mấy phím này cũng ở rao, kia ở rao đây, phải lấy ở khay thứ hai. Mấy phím này chắc là mình sẽ chế novel đi, chế novel vàng nhìn cho dễ thương. Suýt định chế một U vào 1.75. Đây, ship 1.75 đây. Ok, vậy là xong. Khá đẹp đúng không ạ? Rất là dễ thương. Anh em có thể chế 4 phím màu vàng này giống như mình này. Đó. Cho luôn cái này thành màu vàng đi, đúng không? Nhìn cho nó đồng bộ với lại 3 phím ở dưới. Đây, sau khi thay cái này thành màu vàng cho nó đồng bộ với 3 phím ở dưới này, gọn này, rất dễ thương đúng không? Cái bộ này do là nó có nhiều màu cho nên là anh em có thể sử dụng với cả cây màu trắng lẫn cây màu khác. Ví dụ ở đây mình dùng với cây màu smoke mà nhìn nó không có bị lệch quá nhiều đúng không? Nhìn nó không hề lố hay là gì cả. Có thể dùng với cây trắng, dùng với cây trắng thì càng đẹp, còn không thì có thể dùng với bất kỳ một cây màu nào, màu hồng, màu xanh thì đều ok hết. Ok, bây giờ sau test thử một chút nhé, để xem âm nó như nào nhé. Ok. Âm khá trầm gọn đúng không ạ? Dễ thương, đẹp, mức độ hoàn thiện tốt. Đây vì sao mình nói mức độ hoàn thiện tốt? Khi mà anh em lắp lên phím như thế này mà anh em thấy các cái khe giữa các phím ấy, nó đều tăm tắp nhau như thế này thì có nghĩa là bộ keycard đó có mức độ hoàn thiện rất tốt. Các cái góc cạnh nó đều nhau. Đó. Chứ nhiều bộ khi mà anh em lắp như thế này là anh em nhìn nó bị siêu vẹo, xiên xẹo. Những cái khe ở giữa các cái phím này lúc thì nó tẽ sang hai bên, lúc thì nó lại tẽ xuống dưới như này. Có rất nhiều bộ như vậy nhé, đặc biệt là các bộ Virtual World mà giá rẻ đó, thì cái bộ này nó không như vậy, nó rất đẹp đó. Một sự lựa chọn là khá ổn đúng không? Bởi vì mình thấy giá của nó cũng tầm khoảng 400 mấy 500 thì nó cũng rất là ok. Hoặc có thể mình mua đắt nếu mà anh em tìm được chỗ mua rẻ hơn. Ok. Xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau.